Nhiều người đọc Đắc Nhân Tâm như một cuốn cẩm nang dạy nịnh người. Đó không chỉ là cách đọc nông cạn, mà còn là một hướng tiếp cận nguy hiểm. Chào mừng bạn đến với tập đầu tiên của The Human Canon, Tàng thư thành bại. Hôm nay, chúng ta lôi cuốn sách giao tiếp bán chạy nhất mọi thời đại lên bàn mổ để tuyên một bản án khác. Đắc Nhân Tâm không dạy bạn nịnh người. Nó dạy bạn thôi ngu về lòng người. Thôi cư xử như thể bản ngã của bạn là trung tâm vũ trụ, và thôi tự đập nát những cơ hội của mình chỉ vì sĩ diện hão vô ích. Lý do cuốn sách này sống dài không nằm ở mẹo nhỏ như mỉm cười hay nhớ tên người khác cho khéo. Nó sống dài vì chạm đúng vào linh kiện muôn đời không đổi trong cấu tạo con người. Cơn đói được công nhận. Carnegie nhìn thấu rằng ai cũng có bộ lọc bản ngã rất dày, khao khát được thấy mình quan trọng và luôn vận hành mạnh mẽ nhất bằng một cái tôi được bọc thép bởi lòng tự trọng. Đây là bản năng sinh tồn tâm lý để định vị sự tồn tại của mình trong đám đông. Bạn không thể thay đổi nhân tính này, nhưng có thể chọn cách ứng xử thông minh hơn thay vì chống lại nó vô vọng. Người không hiểu quy luật này sẽ rất dễ biến sự thẳng thắn thành thô lỗ, biến nguyên tắc thành tự ái và biến cá tính thành phá nát các mối quan hệ xã hội một cách rất có phong cách mà chính họ cũng không nhận ra. Sai lầm phổ biến là việc nhặt ra vài kỹ thuật thuật bề mặt như khen ngợi hay đừng chỉ trích, rồi áp dụng nó làm tiểu xảo thao túng, impression management. Họ tưởng chỉ cần diễn tốt vai lịch thiệp là có cả thế giới. Nhưng cái giá thực sự của việc đọc sai là sự mù lòa về trí tuệ xã hội. Carnegie không dạy bạn nịnh nọt cho đẹp lòng nhau, mà là ngừng mù lòa trước nhu cầu được tôn trọng tối thiểu của một thực thể sống. Khi bạn xúc phạm làm lòng tự trọng của người khác bằng những lời lẽ cay nghiệt, bạn không đang bảo vệ sự thật. Bạn đang tạo ra một lực cản bản ngã, ego friction, làm mọi lý lẽ đúng đắn nhất trở nên vô nghĩa. Ngay lúc đó, người đối diện không còn nghe thấy logic của bạn nữa. Họ chỉ còn nghe thấy tiếng gào thét của bản ngã đang bị tổn thương. Rất nhiều sự nghiệp tan tành và vụ án quyền lực đổ vỡ không đến từ ác ý. Nó đến từ việc người ta quá mù trước sự tồn tại của lòng tự trọng ở kẻ đối diện. Nếu bạn từng nói đúng mà vẫn mất người, hóa ra bạn chỉ là một kẻ vụng về thiếu năng lực quan sát. Lỗi nằm ở chỗ bạn cư xử, như thể chỉ có lòng tự trọng của chính bạn là hàng thật, còn cái tôi của người khác là thứ rác rưởi. Đắc Nhân Tâm dạy bạn bớt sĩ diện vặt để thêm kết nối thật, dùng thấu hiểu tâm lý làm hung khí mở lối cho tham vọng sắc bén nhất. Tuy nhiên, nó cũng có một mặt tối đáng sợ. Nếu đọc lệch sang hướng chiều lòng tất cả, people pleasing, bạn sẽ trở thành một nhân cách bọc nỉ, một kẻ diễn kịch để được thương hại thay vì được tôn trọng bởi năng lực cốt lõi và giá trị thật của bản thân. Đừng biến mình thành một bóng ma mờ nhạt chỉ để đổi lấy sự hài lòng hời hợt của đám đông xung quanh. Hiểu người không có nghĩa là sống mất xương sống. Hiểu người là để bớt đi những xung đột vô ích của bản ngã, bớt tự phá quan hệ vì những cơn tự ái vặt vãnh. Hãy lấy từ Đắc Nhân Tâm khả năng đọc vị nhân tính để bớt ngu ngơ social blindness. Nhưng hãy vứt bỏ kỹ nghệ, lấy lòng dè nát nếu không muốn sống trọn đời như một nhân viên PR mệt mỏi cho chính mình. Đừng bao giờ cúi thấp để được nhìn nhận. Hãy hiểu luật người để được thành bại đường hoàng. Đối diện với đời bằng một trái tim thấu rõ những bánh răng của lòng tự trọng. Đó mới là di sản thật mà Carnegie để lại sau hàng thập kỷ. Nếu bạn thích mổ xẻ nhân tính và ảo tưởng thành công, hãy nhấn theo dõi The Human Canon, tàng thư thành bại. Trong kho lưu trữ này của chúng tôi vẫn còn rất nhiều bản án chưa được tuyên cho sự ngây thơ và thói quen tự hủy của con người. Đây là The Human Canon. Hẹn gặp lại bạn ở những mỏ quặng ý tưởng tiếp theo, nơi chúng ta cùng giải mã cấu tạo của quyền lực và tham vọng qua những trang tàng thư lớn nhất của nhân loại.